nên anh lùi bước về sau để thấy em rõ hơn, để có thể ngắm em từ xa âu yếm hơn. Cả nguồn sóng bóng chốc thu bé lại vừa bằng một cô gái im than cả làn bi giờ. Cột quá keo là kèo quá cột, chú bán dầu qua cầu mà té, chú bán ếch ở lại làm chi, con le le đánh trống thổi kèn, con bìm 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 sao quên này thổi to tí tè, thổi to tí tè tí tè. Không gian cũng đang bao trùm lên một cảm xúc rất khác vật. Kể từ khi em đi, bình minh đã không còn vương nắng, hạnh phúc của em đã bí màn đêm trong anh bao phủ từ trương trắng. Có phải đây là điều em muốn? Bình yên nơi anh đã chưa, bình yên nơi anh chưa đủ làm cho em vui và trở nên sung sướng ha. Em cần gì? Cô gái ngày xưa đâu cần gì đâu, nhưng giờ đã biết tim ai đã khắc tên lên gối đầu. Và anh không, và anh ngỏ được. Mùa thu thương nhớ bao lần đi về, có đôi mà người còn vắng bóng ai, hay duyên nồng thắm ngày ấy nay đã phai rồi. Từ lâu tôi biết câu thời gian là thuốc tiên, đời việc gì đến sẽ đến, những ai bạc bẽo mình vẫn không đành lòng quên.